Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Cảm ơn tất cả các bạn đã luôn quan tâm theo dõi và ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Các em học sinh lớp 8 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học bài số 3, hằng đẳng thức đáng nhớ, trang số 18, sách giáo khoa cánh diều. Đây là bài học nha các em. Diện tích của hình vuông MNPQ có thể được tính theo những cách nào? Thì ta có thể tính từng ô nha các em. Ô này diện tích của nó là cạnh nhân cạnh là bằng A bình. Diện tích đây là cạnh là A nhân B là AB. Diện tích đây cũng A nhân B. Diện tích đây là B nhân B là B bình phương. Như vậy S có thể mình tính là bằng A bình cộng AB cộng AB cộng 2AB cộng B bình. Hoặc ta có thể tính là bằng cách là lấy A cộng B nhân A cộng B là bằng A cộng B bình. Hoạt động 1, xét hai biểu thức B bằng 2x cộng y và Q bằng 2x cộng 2y. Tính giá trị của một biểu thức B và Q rồi so sánh hai giá trị đó trong mỗi trường hợp sau. Tại x bằng 1, y bằng trừ 1 thì mình sẽ có B sẽ bằng gì em? B sẽ bằng 2 nhân cho 1 cộng cho trừ 1. Tức là trừ 1 á bằng 0. Q sẽ bằng 2 nhân cho 1 cộng 2 nhân cho trừ 1 bằng 2 trừ 2 bằng 0. B sẽ bằng 2 nhân 2 cộng cho trừ 3 là trừ 3. Đây là trừ 1 nhân 2 là trừ 2. Q sẽ bằng 2 nhân 2 cộng 2 nhân cho trừ 3 bằng 4 trừ 6 bằng âm 2. Nhận xét trong mỗi trường hợp trên, giá trị của biểu thức B luôn bằng giá trị của biểu thức Q. Nếu hai biểu thức B và Q nhận giá trị như nhau với mọi giá trị của biến thì ta nói B bằng Q là một đồng nhất thức hay là một hằng đẳng thức. Chẳng hạn 2 nhân x cộng y bằng 2x cộng 2y là một hằng đẳng thức. Ví dụ 1 chứng minh rằng xy nhân x cộng y trừ xy bình phương bằng x bình phương y. Thì ta có cái trái em. Cái trái là bằng xy nhân cho x cộng y. Nhân vào nè. Rồi trừ cho xy bình phương. Ta nhân vào đây. Thì sẽ ra là x bình phương y. Ta nhân vào đây là xy bình phương. Rồi trừ cho xy bình phương. Xy bình phương trừ xy bình phương là hết. Còn x bình phương y thì bằng cái phải. Vậy xy nhân x cộng y là bằng trừ xy bình phương bằng x bình phương y. Như vậy ta làm cái vận dụng bộ đây các em. Ta có nè. X nhân x y mũ 2 cộng y trừ y x mũ 2 y cộng x bằng nhân vào x bình y bình. Tiếp tục nhân vào đây sẽ là cộng xy trừ x bình y bình và trừ y. Vậy x bình y bình trừ x bình y bình cộng cho xy trừ xy. Vậy cuối cùng bằng 0. Rồi. 2. Hằng đẳng thức đáng nhớ. Bình phương của một tổng, một hiệu
Hoạt động 2. So sánh A cộng B bình và A bình cộng 2AB cộng B bình. So sánh A trừ B bình và A bình trừ 2AB cộng B bình. Như vậy là hai cái này sẽ bằng nhau em. Nó bằng nhau. A cộng B bình. Ta có A cộng B tất cả bình phương sẽ bằng A bình cộng 2AB cộng B bình phương. Vì sao vậy em? Vì đây này. Vì A cộng B này. Vì A này. A nhân A là A mũ 2. A nhân B là AB. A nhân B là cộng AB. B nhân B là cộng B bình. Như vậy nó sẽ bằng A bình nè. Cộng 2AB cộng B bình. A trừ B. Đây A trừ B luôn. A nhân A là A bình. A nhân trừ B là trừ AB. Trừ B nhân A là trừ AB. Trừ nhân trừ thành cộng B bình phương. Vậy nó sẽ bằng A bình trừ 2AB cộng B bình. Đây bằng ví dụ. X cộng 2 tất cả bình là bằng x bình cộng 2AB cộng 2 nhân x nhân 2 cộng B bình là cộng 2. Và x bình cộng cho 4x cộng 4. X trừ 1 bình sẽ bằng x bình trừ 2 nhân x nhân 1 cộng 1 bình bằng x bình trừ 2x cộng 1. 2x trừ 3y bình sẽ bằng 2x bình trừ 2 nhân 2x nhân 3y cộng cho 3y bình. 2x bình sẽ bằng 2x nhân 2x bằng 4x bình. 2 nhân 2 4, 4 nhân 3 12, 12y trừ 12y. Đây chính là 3y nhân 3y bằng 9y bình. Ta tính này nha. X cộng 1 phần 2 tất cả bình sẽ bằng A bình phương là bằng x bình phương nè, cộng 2 là nhân A nhân B nè, cộng B bình. Đó. Như vậy là x bình 2 với 2 hết cộng x cộng cho 1 bằng 4. Của B 2x cộng y bình sẽ bằng 2x bình cộng 2 nhân cho 2x nhân y cộng y bình sẽ bằng 4x bình. 22 nhân 2 là 4 cộng 4xy cộng cho y bình. Câu C 3 trừ x tất cả bình bằng 3 bình trừ 2 nhân 3 nhân x cộng x bình. 3 bình là 9, 3 nhân 2, 2 nhân 3 là 6x cộng x bình. Câu D x trừ 4y cả bình sẽ bằng x bình trừ 2 nhân x nhân cho 4y cộng cho sẽ bằng x bình 2 nhân 4 là 8 trừ 8xy 16y bình. Rồi đúng không? Ví dụ 3 xem. Viết mỗi vị thách sau dưới dạng bình phương của một tổng hoặc một hiệu. Thì cái đây mình sẽ phân thành là A bình cộng 2AB cộng 1 bằng A bình cộng 2 nhân A nhân 1 cộng 1 bình. Thì chỗ đây sẽ là A cộng 1 tất cả bình. Đây sẽ bằng 2 bình cộng 2 nhân 2 nhân 3 A cộng 3A bình bằng 2 cộng 3A tất cả bình. A bình cộng 4B bình trừ 4AB sẽ bằng A bình trừ 4AB cộng 4B bình bằng A bình trừ 2 nhân A nhân 2B cộng 2B tất cả bình sẽ bằng A trừ 2B tất cả bình. Cái này ta làm bài số phần 3 vận dụng 3. Đây sẽ bằng gì các em?
Đây sẽ bằng y nè, y bình là cộng 2 nhân cho y nhân cho 1/2. 1/4 là bằng 1/2 tất cả bình. Vậy bằng y cộng 1/2 tất cả bình phương. Câu B này sẽ bằng y bình chuyển gốc trừ 14 là trừ 2 nhân y nhân cho 7 cộng cho 7 bình. 7 bình là 49. Cái này sẽ bằng y trừ 7 tất cả mũ 2. Ta qua phần ví dụ 4. Tính nhanh 99 bình. 99 bình sẽ bằng 100 trừ 1 bình. Sẽ bằng 100 bình trừ 2 100 nhân 1 cộng 1 bình. 100 là bằng 10.000, 2 nhân trăm nhân 1 là bằng trừ 200 cộng 1 là bằng 9.800 lên 1. Vận dụng 4. 49 bình sẽ bằng 50 trừ 1. Cả bình sẽ bằng 50 bình trừ đi 2 nhân cho 50 nhân cho 1 cộng cho 1 bình. 50 bình sẽ bằng 2.500 trừ đi cho 100 rồi cộng cho 1. 2.500 trừ 100 bằng 2.400. 2.400 lên 1. Phần 2 là hiệu hai bình phương. Với A, B là hai số thực bất kỳ, thực hiện phép tính A trừ B nhân A cộng B. A trừ B nhân A cộng B. A nhân A cộng B. A nhân A là A bình. A nhân trừ B là trừ AB. A nhân B là AB. Đây là B nhân trừ B là trừ B bình. Như vậy cộng AB trừ AB hết, còn lại A bình trừ B bình. Đó, ở nhà. Như vậy ta có hình graph thức là A trừ B bình. A bình trừ B bình sẽ bằng A trừ B nhân A cộng B. Ví dụ 5. Viết mỗi biểu thức sau dưới dạng tích. Thì x bình phương trừ 4 sẽ bằng x bình trừ 2 bình sẽ bằng x trừ 2 x cộng 2. 4y bình trừ 9 sẽ bằng 2y tất cả bình trừ 3 bình sẽ bằng 2y trừ 3 nhân 2y cộng 3. Và xong rồi em. Đó là vận dụng 5 em. 5 viết mỗi biểu thức sau dưới dạng tích. Thì 9x bình nè trừ 16 sẽ bằng 3x cả bình trừ cho 4 bình là nó sẽ bằng 3x trừ 4 nhân cho 3x cộng 4. 25 trừ 16 y bình sẽ bằng 5 bình trừ 4 y tất cả bình sẽ bằng 5 trừ 4 y nhân cho 5 cộng 4 y. Vận dụng 6. A trừ 3B nhân A cộng 3B sẽ bằng A trừ 3B A cộng 3B sẽ bằng A bình trừ 3B bình sẽ bằng A bình trừ đi 9B bình. Rồi câu B 2x cộng 5 nhân 2x trừ 5. 2x cộng 5 nhân 2x trừ 5 sẽ bằng 2x bình trừ đi 5 bình sẽ bằng 4x bình trừ đi 25. Ok. 4y trừ 1 nhân 4y cộng 1 bằng 4y bình bằng 16y bình trừ đi 1. Ví dụ 7 em tính nhanh 98 nhân 102. 98 thì sẽ bằng 100 trừ đi 2. 102 là 100 cộng 2 bằng 100 bình trừ đi 2 bình bằng 10.000 trừ đi 4 bằng 9.996.
Ta làm cái hoạt động 7 rồi em. 48 nhân 52. 48 thì bằng 50 trừ đi 2. 52 sẽ bằng 50 cộng 2. Thì bằng 50 bình trừ đi 2 bình. Bằng 2.500 trừ đi 4. Sẽ bằng 2.496. Lập phương của một tổng của một hiệu bằng 3. Thì đây các em, lập phương của một tổng sẽ bằng a cộng b tất cả mũ 3 sẽ bằng a3 cộng 3a bình b cộng 3a b bình cộng b mũ 3. A trừ b tất cả mũ 3 sẽ bằng a3 trừ 3a bình b cộng 3a b bình trừ b3. Qua ví dụ 8. X cộng 1 mũ 3 sẽ bằng x mũ 3 cộng 3x bình phương nhân 1 cộng 3x nhân 1 bình cộng 1 mũ 3. Thấy x này mũ đi xuống, một số 1 này mũ đi lên. Thì bằng x mũ 3 cộng 3x bình cộng 3x cộng 1. Rồi câu B. 2x cộng y tất cả mũ 3 sẽ bằng 2x mũ 3 cộng 3 2x mũ 2 cộng y cộng 3 nhân 2x cộng y bình cộng y 3. 2 mũ 3 bằng 8 x mũ 3. 2 mũ 2 4, 4 nhân 3 12 x bình y cộng 6 x y bình cộng y mũ 3. X trừ 3y mũ 3 sẽ bằng x mũ 3 trừ 3x bình 3y cộng 3x 3y bình trừ 3y mũ 3. X mũ 3 3 nhân 3 là 9 trừ 9 x bình y. 9 đến 3 27 x y bình trừ 27 y mũ 3. Ta làm vận dụng hoạt động 8. 3 cộng x mũ 3 sẽ bằng 3 mũ 3 cộng 3 nhân 3 mũ 2 x cộng 3 nhân 3 x mũ 2 cộng x mũ 3. 3 mũ 3 là 27. Đây là 27 luôn. 27. Đây là 9 x bình cộng x mũ 3. Câu B. A cộng 2b mũ 3 bằng a mũ 3 cộng 3 lần a mũ 2 2b cộng 3 a 2b mũ 2 cộng 2b mũ 3 bằng a mũ 3 cộng 6 a bình b 3 4 12 a b bình cộng 8 b mũ 3. Câu C. 2x trừ y mũ 3 bằng 2x mũ 3 trừ 3 2x mũ 2y cộng 3 2x y mũ 2 cộng y mũ 3. 2 mũ 3 là bằng 8. 8 mũ 3 4 3 12 cộng 6 x y bình cộng y mũ 3. Cái này là trừ y mũ 3. Ví dụ 9 các em. Viết mỗi biểu thức sau dưới dạng lập phương của một tổng hoặc một hiệu. X mũ 3 cộng 6x mũ 2 cộng 12x cộng 8. Thì ta sẽ viết lại là x mũ 3 cộng 6x mũ 2 cộng 12x cộng 8 sẽ bằng x mũ 3 cộng 3x mũ 2 nhân 2 cộng 3x nhân 2 mũ 2 cộng 2 mũ 3 bằng x cộng 2 tất cả mũ 3. X mũ 3 trừ 6x bình y cộng 16x y bình trừ 8y3 sẽ bằng x mũ 3 trừ 3x mũ 2 nhân 2y cộng 3x nhân 2 tất cả mũ 2 trừ 2y mũ 3 sẽ bằng x trừ 2 tất cả mũ 3. Tính nhanh. Ví dụ 10 tính nhanh. 99 mũ 3 cộng 3 99 mũ 2 cộng 3 99 cộng 1 thì có thể viết thành là 99 mũ 3 cộng 3 99 mũ 2 rồi nhân cho 1
Rồi cộng 3 nhân 99 nhân 1 mũ 2 là cộng 1 cho mũ 3 sẽ bằng 99 cộng 1 mũ 3, 100 là bằng 1 triệu. Toán khóa hoạt động chính. Chỗ đây sẽ bằng 2x nè, tất cả mũ 3 rồi trừ cho 3 nhân 2x tất cả mũ 2 nhân cho y cộng cho 3 nhân 2x rồi nhân cho đây là 3y em. Rồi chỗ đây là 3y mũ 2 rồi trừ cho 3y mũ 3. Vậy đây sẽ bằng 2x trừ 3y tất cả mũ 3. Rồi ta qua luyện tập vận dụng 10. 10 sẽ bằng 101 mũ 3 trừ 3 nhân 101 mũ 2 nhân cho 1 cộng 3 nhân 101 nhân 1 mũ 2 trừ 1 mũ 3 sẽ bằng 101 trừ 1 mũ 3 sẽ bằng 100 mũ 3 sẽ bằng 1 triệu luôn. Đây sẽ bằng 1 triệu nha các em. Rồi đã qua tổng hiệu của hai lập phương thì ta có A3 cộng B3 sẽ bằng A cộng B nhân A bình trừ AB cộng B bình. A3 trừ B3 sẽ bằng A trừ B nhân A bình cộng AB cộng B bình. Với hai vị thức AB tùy ý ta có nè, A3 cộng B3 nè bằng A cộng B nhân A bình trừ AB cộng B bình. A3 trừ B3 bằng A trừ B nhân A bình cộng AB cộng B bình. Và ta qua phần trang tiếp theo. Ví dụ 11. Viết biểu thức sau dưới dạng tích. Thì đây các em, đây là dạng A3 cộng B3 nè. Bởi vì 8 là bằng 2 mũ 3. Bằng A cộng B nhân A bình trừ AB cộng B bình. Bằng x cộng 2, x bình phương trừ 2x cộng 4. Đây là dạng là A3 trừ B3. Đây chính là 2x mũ 3, đây là 3y mũ 3. Bằng A trừ B là lấy 2x trừ 3y. Rồi 2x bình cộng 2x nhân 3y cộng 3y bình. Bằng 2x trừ 3y, đây là 4x bình. Đây là 6y, đây là 9y bình. Nó qua phần hoạt động luyện tập 11. Viết biểu thức này dưới dạng một tích. Câu A nè, 27 x mũ 3 cộng 1 sẽ bằng 3x tất cả mũ 3 cộng 1 mũ 3 sẽ bằng A cộng B lần 3x cộng 1 nhân cho 3x trừ 7 nhân 1 là cộng cho 1 bình. Đấy. Sẽ bằng 3x cộng 1 nhân cho đây là 9x bình trừ 3x cộng 1. B 64 trừ 8y3. 64 là bằng 4 mũ 3. Chỗ này là 2y tất cả mũ 3 sẽ bằng 4 trừ 2y nhân cho 4 bình cộng 4 nhân cho 2y cộng 2y bình sẽ bằng 4 trừ 2y nhân cho 16 cộng 8y cộng cho 4y bình. Ta qua ví dụ 12 các em. Giá trị của biểu thức E bằng x trừ 1 nhân x bình cộng x cộng 1 trừ cho x cộng 1, x bình trừ x cộng 1 có phụ thuộc vào giá trị của biểu thức của biến x hay không, vì sao?
Người ta có e em. E đây chính là dạng là A3 trừ B3. Đây dạng A3 cộng B3. Chỗ này sẽ là x mũ 3 trừ 1. Chỗ này là x mũ 3 cộng 1, bỏ ra cái ngoặc ra là trừ x mũ 3 trừ 1. X mũ 3 trừ x mũ 3 là hết. Còn trừ 1 là bằng 2. Vậy giá trị của biểu thức A không phụ thuộc vào giá trị của biến x. Bây giờ tính nhanh. Đây chính là A3 trừ B3 nè. Đây sẽ bằng A trừ B nhân A bình cộng 2 cộng AB cộng cho 1 này nhân cho 1 cộng 1 bình nè. Dưới này là bằng 2003 bình cộng 2003 cộng 1. Thì ta thấy cái phần đây với phần này giống nhau, tôi gạch bỏ đi, còn lại là 2022. Ví dụ 4, ví dụ 14. Bác Ngọc dự định gấp một khối lập phương có cạnh 5 cm. Sau khi xem xét lại, bác Ngọc quyết định tăng độ dài cạnh của khối lập phương thêm là x. Viết đa thức biểu thị phần thể tích tăng thêm của khối lập phương so với khối lập phương dự định gấp ban đầu. Thì khối lập phương là do mình tăng thêm x, cho nên thể tích của nó là x cộng 5 tất cả mũ 3. Mà thể tích của khối lập phương ban đầu là 5 mũ 3. Vậy phần tăng thêm nên là x cộng 5 tất cả mũ 3 trừ đi 5 mũ 3. Đây sẽ bằng A3 nè, là bằng x mũ 3 cộng 3 lần x bình là nhân 5 cộng 3 lần nhân x nhân 5 bình cộng 5 mũ 3 trừ 5 mũ 3. 5 mũ 3 trừ 5 mũ 3 là hết. Đây là x mũ 3. Cho nên là 3 nhân 5 15 x bình. Cho nên là 25 nhân 3 là 75x. Như vậy phần lý thuyết của chúng ta đến đây là hết các em. Và hôm sau mình sẽ học bằng bài tập. Xin chào tạm biệt tất cả các em.